Không, không mà cả nhà nhìn kỹ thì cái miếng sườn này Phú có từng ăn bên Ba Ghiền rồi, nhìn thấy cũng ngang ngửa. Chắc phải để lên chút nữa là chỉ cơm ha. Chắc để lên dĩa cơm ở nhà mới thấy được. Hi, xin chào cả nhà, Gia Phú rất vui được chào đón cô chú, anh chị cùng tất cả các bạn đã đến với VN Food Travel. Hiện tại thì Phú đang ở địa chỉ là 753 đường Hồng Bàng, quận 6. Ngay đây là cái cầu vừa ngay chỗ cái vòng xoay Minh Phụng và đường Hồng Bàng á. Thì ngày hôm nay chúng ta sẽ đi ăn cơm tấm. Thì Phú thấy quán cơm tấm ở đây rất là sạch sẽ mà cũng giá nó rất là bình dân, cho nên muốn chia sẻ đến cho cả nhà. Ai mà nếu mà mình đi từ hướng ở trên kia mình chạy ngược về hướng Thuận Kiều nha, còn nếu mà ai mà từ hướng bên Thuận Kiều đi lên mình chịu khó mình đi vòng xuống cầu tí xíu. Rồi đây thì cơm tấm đó là cơm tấm 753. Rồi giờ mời cả nhà chúng ta vào trong tìm hiểu cơm tấm này. Đừng quên like, share cũng như là ấn nút subscribe. Cảm ơn cả nhà rất là nhiều. Vô đây bạn ơi. Đây, cô đang bán một dĩa cơm cho khách nè. Rồi. Cơm này có cơm gì cô? Cơm sườn. Cơm sườn không đúng không? Cơm sườn do không, sườn miếng á. Dạ. Sườn miếng. Còn cái này là sườn rộng. Dạ. Dĩa này là cô bán bao nhiêu? Dĩa này là 28.000. 28.000 đó cô. Ồ. Cơm sườn cũng bự ghê. Rồi mình xem tủ nha. Em đi. Cái này là chà bông. Dạ, một hộp. Cho cô múc cơm coi. Cái này cô bán hộp. Dạ. Đây là sườn rộng đó. Dạ. Nó sẽ Giờ này là cô bán hộp sườn cộng đúng không cô? Sườn rộng mắc hơn 2.000. Mắc hơn 2.000 là 30. Wow. Đây sườn rộng là sườn ngon. Sườn này 30.000. 30. Còn cái kia thì 28. Dạ. Còn chả thì 22. Ở trên kia là cái trà bông gì vậy cô? Cái đó là khô á con. Khô hả? Khô cô cháy xà bông trà bông á. Dạ. Cái đó là bì. Chả. Cái chả này thấy có cái gì đen đen ha. Cái đen đen là cái gì vậy cô? Cái chả. Chả này hả? Dạ. Là hành tím đó con. Hành tím hả? Mình trộn với là thịt. Dạ, thịt gai á mình xay. Dạ. Hành tím. Rồi bún tàu. Bún tàu. Đâu có nấm đâu hả cô? Không. Ở đây cô không có bán. Với lại hột vịt muối. Hột vịt muối nữa. Kìa có hột vịt muối kìa. Có hột vịt muối. Vậy là coi như chả trứng hột vịt muối luôn. Tập xưởng. Khuyến mại. 17.000 viên. 7.000 một viên. 17.000 một viên. Dạ. 15 mà. 15.000 với đây 15.000. Dạ. Khuyến mại là 15.000. 30 với 15 là 45. Rồi lấy tiền rồi. Rồi ra quải đưa cho chị. Còn lạp sữa thì sao cô?
Lạp xưởng là bao nhiêu con? Lạp xưởng 25 ngàn phần. Là cơm luôn đó đúng không con? Cơm luôn là 25 ngàn. Ồ. Chả gốc nha. Một dĩa. Sườn chả gốc. Ở dưới là có cơm, có tóp mỡ nè, tóp mỡ hành nè cả nhà. Cái này là thịt kho trứng hả cô? Thịt kho trứng đem chiên. Trứng cô đem chiên. Cô kho với thịt heo quay. Heo quay luôn á. Giờ cơm mà thịt kho trứng heo quay là bao nhiêu con? Cơm thịt kho trứng heo quay là 20, đấy là 30 ngàn, 30 ngàn. Nó chả gốc à. Ồ, trứng chả nhìn nó cũng nhìn ngon quá ha. Rồi, miếng sườn để lên che rồi hết dĩa cơm luôn rồi. Đây cái con gà nè. Gà nè. Gà này là mình mắm đó con. Cô chiên cô sốt bơ với lại nước mắm. Dạ, 30 ngàn. Bơ nước mắm đó. Đây ngoài cơm tấm là coi như là có cơm gà, cơm lạp xưởng, xíu mại, thịt kho chiên trứng. Đó, cái đùi bự lắm á cả nhà. Cái đùi bự. Gốc tư luôn á. Gốc tư. Ủa mà rồi ví dụ mà xương bì chả là bao nhiêu cô? Nước sốt nha con, nước sốt bơ. Rồi, đây, kế bên xe là cái quầy thịt nướng mà cả nhà nhìn hấp dẫn lắm luôn. Sườn cộng là nướng bên đây. Đúng không em? Chứ mình sẽ xôi sườn cộng. Nó mình sườn cộng, bây giờ mình sẽ sườn miếng. Wow. Miếng thấy cũng bự ghê á. Giờ gấp lên. Em gấp lên miếng coi. Ồ. 28 ngàn là một miếng vậy đúng không em? Đúng rồi, 28 ngàn một miếng. Là luôn cơm. Ồ. Em thấy em bán sườn bự dữ vậy? Cái này là sườn là mình em ra chợ hay là sao? Hay là công ty Bít Xăng giao tới? Không, cái này bạn em giao mối cho mấy nhà hàng khách sạn á. Rồi nó đẩy lại cho mình rất là rẻ. Như là không có lời. Đây thì cái thịt Phú thấy á cả nhà thì như là không có ướp màu nhiều đúng không em? Dạ, cái này là em sử dụng đường vàng á, khi mà vàng nướng lên á, miếng thịt nó mới vàng tự nhiên. Rồi với một ít màu hạt điều thôi. Màu đều. Còn có những chỗ mà thịt mà nó đỏ là họ sử dụng màu thịt tôm á. Thịt nó nướng là nó đỏ lắm. Còn ở đây thường thì lên màu vàng. Đây, nguyên thau thịt luôn nè. Luôn nha. Rồi, sườn cộng này cả nhà. Thấy có tỏi nè. Có xả không ta? Trong đây có xả luôn. Rồi. Cái miếng nè. Rồi, bự ơi. Miếng này vừa có thịt vừa có mỡ. Thau này là bao nhiêu ký? Ủa không, thau này vừa bỏ sườn cộng vô luôn, đâu có tính được đâu. Hai thứ này là Miếng nào cũng như nhau luôn đó nha. Một miếng này em có ước lượng là nặng bao nhiêu gram không? Có biết không? khoảng từ 120 tới 130 gram. Y như miếng bít tết vậy cả nhà. Đây, sườn cộng. Sườn cộng thì để riêng, nướng bên đây xay đều đều. Sao mình không nướng bên đây hả? Sườn cộng phải nướng như vậy á, miếng sườn nó mới vàng đều. Mới vàng đều. Nó chín đều nữa, còn nướng ở đây nó sẽ bị háp ở ngoài. Chìm vô nè. Đó. Cả nhà thấy sườn. Mà muốn để mà sườn á, nó mềm á thì ngoài ta ướp là sữa với mật ong thì mình phải cho một miếng nước cam rồi. Cam nó không dại. Ủa nhưng mà vậy là coi như trong đây là có nước cam luôn, chung của hai loại luôn nè. Ồ. Không phải nhìn kỹ nha cả nhà, thịt này nha. Chứ không phải là không có ấy đâu. Sườn cộng là 30 ngàn, sườn ngon. Ai mà thích dạng ăn này đã. Nhìn này nhớ tới tiệm cơm Tấm Tài gần nhà, giờ cái dĩa cơm mà sườn cộng tới cao lắm. Nhiều. Như là 40 mấy 50 ngàn á. Cơm Tấm Tài ngay chỗ đường Phương Ninh quận Bình Thạnh đó cả nhà, nếu mà ai ở Bình Thạnh. Sườn nấu đó chỗ đó giờ nó cũng hơi cao. Không mà cả nhà nhìn kỹ thì cái miếng sườn này Phú có từng ăn bên Ba Ghiền rồi, nhìn thấy cũng ngang ngửa. Chắc phải để là chung lại là dĩa cơm ha. Chắc để dĩa cơm ở nhà mới thấy được. Chung là cũng bự lắm á. Đó, cái miếng này nè. Xa quá bạn. Thử thách là người hâm mộ vậy To bạn. lắm. Rồi.
Đây là không gian ở nhà mà Phú thấy là phía trước là có khoảng 4 bàn, ở trong là quán cà phê. Cô ơi, đây là mình ăn là ngồi ở phía trước này. Dạ, ngồi phía trước không có ai uống cà phê vô trong thì ngồi trong. Là ai uống cà phê ở trong ngồi ăn được hả cô? Ta vô ngồi đồ, ta vô trong ngồi mình Dạ. không phải bưng cho người ta. Quán cà phê là của mình luôn. Quán cà phê của mình luôn. Quán cà phê của cô luôn. Quán cà phê luôn. Hàng gì? Vậy là không, mà quán cà phê nhìn cũng Ngay giờ đó thêm bên này bằng nó hả rộng luôn. Dạ. Con mở thêm cơm. Dạ. Cô bán cơm này cũng 7 năm rồi, bán ở nhà. Ở nhà sáng trưa cô cũng có bán cơm trưa. Dạ. Cơm tấm thì mấy giờ bắt đầu? Cơm tấm này 4 giờ là cô dọn ra. 4 giờ. 4 giờ cô dọn Bán tới ra. mấy? Bán tới 9 giờ là cô dẹp. 9 giờ cô dẹp. Ngày chay mình vẫn bán hả cô? Ngày chay á hả? Dạ. Có, ngày chay mà nhằm ngày đừng nhằm ngày chủ nhật thôi. Dạ. Ngày chủ nhật cô không bán. Dạ rồi. Đây có canh nữa, canh là 3.000, canh rong biển. 3.000, canh Dạ. rong biển. Cô múc cho con xem với nha. Cô bỏ thêm đậu hũ vô. Đây là canh rong biển đúng không cô? Rong biển. Rong. Đậu hũ với thịt bằm. Mà rong biển cô không có để ở trong hả cô? Không, ai ăn cũng cho chén. Ai ăn cô mới bắt đầu cô múc. Đâu cô múc cho con coi tới. Chặn lửa cao lên. Chưa cắm điện. Cô lấy rong biển nè. Dạ. 2 miếng. À. Đó, rồi bắt đầu cô mới bỏ hành lên. Rồi cô trụng tiêu lên. Một chén canh này là 3.000 nha cả nhà. 3.000 2 miếng rong biển để vô. Cô không có nấu chung với không có nấu chung, vậy là nó sôi lên là vừa ăn rồi. Dạ. Nấu vô đây nó lên hết, nó không ngon. Rồi. Đó, chỉ có 3.000 chén canh rong biển thôi. 3.000 chén canh rong biển. Có tàu hũ, có thịt bằm. Có đậu hũ thịt bằm đó. Rồi. Chén này con lấy luôn. Bây giờ cô lấy là cô làm cho con một dĩa cơm. Bây giờ mà sườn, bì, chả trứng là bao nhiêu cô? Sườn, bì, chả trứng. Sườn, bì, chả trứng bao nhiêu? Cô quên rồi. Sườn, bì, chả trứng. Sườn bì Chả trứng 45.000. 45.000. Rồi. Trứng thì bán tới đâu mới chiên tới đó. Sườn, bì, chả trứng, đúng không? Chả trứng. Đó. Sườn nè. Để cô đắp nước. Không, mà lấy con bì chả thôi. thấy bì chả thôi là lắp rồi đó, thêm cái trứng nữa chắc khỏi thấy gì luôn á nha. Ăn cái này nó chả bì này nó ngon nè. Dạ. Rồi. Cô nghĩ ăn sườn bì hơi chả hơi đủ rồi. Sườn bì chả là 35 đúng không? Sườn bì chả. Sườn bì chả 40. Cũng cộng vô 5.000 hết, cái chị gì? trả lại cộng vô 7.000. Đáng cho khách cũng vậy luôn đúng không cô? 28, 5, 32 với 7, 39. Đó. Rồi 2 dĩa giống nhau nha. Một dĩa trước hả cô? Rồi. Trời ơi, hết thấy cơm luôn. Hết gì vậy? Rồi, mình ngồi bên kia đi. Rồi, ăn ơi cả nhà ơi. Thì quán là bán từ 4 giờ chiều nha. 4 giờ chiều đến tối, không có bán buổi sáng. Thì cà phê là bán buổi sáng. Rồi, thì nói chung là chúng ta có thể ngồi ở đây và ngồi ở trong. Thì Phú thấy ở trong quán cũng rất là hay ho và này nọ đó cả nhà. Ở ngoài tôi nhìn cũng dạng hiện đại nhưng mà ở trong á dạng cũng xưa xưa, kiểu giữa xưa và hiện đại nó phối với nhau một tí. Rồi, đây là dĩa cơm, sườn, bì, chả 40.000. Thêm trứng thì là 5.000. Tại nãy Phú lúc đầu Phú định ăn trứng nhưng mà lúc sau nhớ là bữa mới ăn trứng rồi, thôi bữa nay ăn sườn bì chả cho nó nhẹ. Chiều tối rồi mình ăn về vừa đủ rồi, ăn thêm trứng nữa hơi nhiều. Đây là chén kênh rong biển 3.000. Rong biển là bỏ riêng chứ không có bỏ sẵn vô. Rồi, em miếng nước mắm nha. Nước mắm đậm đà. Nước mắm này như là xài cái dạng mà nước mắm Nam Ngư á, hay là nước mắm gì á, chứ không phải là cái nước mắm cốt đâu. Đã được pha rồi và nó sẽ có vị nói chung là đậm đà theo kiểu vị ngọt một tí. Rồi Gia Phú cho mẹ xin mời cả nhà cùng thưởng thức dĩa cơm tấm này nha. Đây bì. Bì ở đây là dạng ướt ướt một tí nè.
không quá khô, có thịt. Chả 5.000. Đây, cái chả nãy nghe cô nói hấp dẫn nha. Có hành tím, có trứng muối. Đó, thấy màu vàng với màu trắng của trứng muối nè cả nhà. Có bún tàu nữa nè. Chả nhìn chất lượng ghê. Rồi, miếng sườn không thua gì tôm tấm Ba Ghiền. Mà nếu mà cả nhà ăn chỉ có 28.000 thôi cho một miếng sườn to như vậy. Đó, to nha, thấy không? Chan mắm tới đây. Đây là có mỡ hành mà có tấp mỡ luôn nè, mỡ khô nè. Đó. Ở đây cái mắm này sẽ thiên tiền có vị đậm đà ngọt cho những ai mà thích dạng ngọt ngọt tí xíu. Đó, má không? Cơm rồi. Để đồ ăn không? Nãy bì chả có 22.000 rồi. Cái canh nha. Canh thì vị nó thanh thôi, không có đậm. Đó nha, ăn gì vậy nó mới sung sướng nè. Dưới miếng nước mắm nè, mắm cơm nè. Đó, rồi cái vị chả trứng này hợp với Phú nè. Tôi thích cái vị này, tức là hồi nãy nhìn cả nhà nhìn cái bề mặt nè, nhìn nó có vẻ là hơi khô đúng không, nhưng mà ăn ở trong thì nó lại không có khô. Cái phần ở trong này là nó rất là xốp mềm, rất là xốp mềm như bánh gan nha. Nếu mà ai đó từng bánh gan ha, trứng đặc trứng luôn, xen lẫn một tí xíu của cái vị trứng muối mặn mặn nhẹ nữa, chả ngon thơm và một chút mùi hành tím. Lần trước là Phú kêu cắt sườn rồi, nhưng mà cái lần này Phú không có kêu cắt, là để Phú cầm mình ăn cho nó đã. Rồi đó, nhìn hoành tráng chưa? Làm cái này hơi khó đấy, mình tự không làm đâu. Ghiền nước mắm vô cơm nè, trộn thêm bên đây nè. Cơm cũng nhiều nha cả nhà. Nó đã chưa? Rồi. Cái miếng này nó có cái mỡ á, dai dai. Cái sườn rất là mềm. Đó, và xăng.
Thì cái màu nãy cả nhà cũng có thấy rồi đó, thì bạn nướng thịt cũng có chia sẻ, thì Vũ An có thấy á là ướp đậm thì phải thấm vào thịt chứ không có chỉ có áo bên ngoài không. Thơm. Rồi có cam hả? Bạn nó chia sẻ là có bỏ cam vào. Có viên canh để cho trôi nha cả nhà. Quên, ở đây có nước trà miễn phí nữa chứ sao. Đâu phía sau lưng mà đó, nhưng mà là uống bằng những cái ly nhựa riêng chứ không phải là uống bằng cái ly chung đâu. Rồi trơn rồi đó, ăn tiếp. Cơm thì nói chung là cơm rời, nhưng mà cũng sẽ có một số chỗ cơm nó sẽ dính viên như vậy. Thích cái chả rồi quá, cuốn tảo trong rất là nhiều luôn, nó không có nấm thôi. Ăn thơm trứng vô cùng. Thịt cầm vậy ăn mới đã, đúng không cả nhà? Cả nhà thường thích ăn cắt ra hay là thích ăn nguyên miếng giống như Phú? Chia sẻ với bình luận nha. Rồi, xin phép cả nhà. Rồi, ăn xong với cơm thì trời cũng đã tối. Câu chuyện của chúng ta đến đây là hết rồi. Không kể chuyện, lúc này chắc ăn bị ăn mâm vô đầu nữa nè. Rồi cả nhà ơi, thì ngày hôm nay đã chia sẻ được một địa điểm cơm nữa cho những bạn yêu thích món cơm, cơm tấm. Với cái giá mình nghĩ là 28.000 cho một miếng sườn bự như vậy thì không lý gì mà chúng ta lại bỏ qua mà chúng ta không thưởng thức thử, đúng không cả nhà? Thì ở ngay trên đường này có một quán khá là nổi tiếng là ở trên Cơm Tấm Tuyết. Mà khi mình quay thì cũng có nhiều bạn nói là cái giá nó sẽ hơi cao. Thì ở đây với cái giá như vậy rất là dễ thử, mà cơm tấm ở đây ăn rất là chất lượng từ miếng thịt cho miếng chả. Mình đã thử rồi, cả nhà đến thử đi và chia sẻ mình nhận ở dưới. Thì Phú cũng hồi nãy chia sẻ thì ở đây sẽ thiên về cái nước mắm nó sẽ thiên về ngọt một tí xíu, là thứ nhất. Và về cái giá thì Phú thấy rẻ là chắc là do là kết hợp với mặt bằng cà phê, cho nên khi họ tận dụng cái mặt bằng như vậy nên cái giá thành nó đã được giảm bớt. Là đây là một cái điều rất là có ích cho những người đi ăn như chúng ta khi mà kiếm được một địa điểm như vậy. Rồi cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem clip. Đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn đi chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà ở những clip hấp dẫn kế tiếp. Mình sẽ kiếm cơm tiếp sạch sẽ.